Xin chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với channel Game 6, kênh thông tin truyền thông chính thức của video từ Game 6 về retro gaming. Trước khi bước vào video này, các bạn nhớ cho mình xin một like, một subscribe cũng như nhấn vào chuông thông báo để nhận được thông báo về những video mới nhất của bọn mình nha. Như trên màn hình các bạn đang thấy thì phiên bản alpha test của con game War Master cũng đã khép lại được một thời gian rồi, và bây giờ chúng ta không thể nào mà tham gia vào game được nữa. Cho nên ở video clip này chúng ta sẽ cùng nhau tổng kết lại coi phiên bản alpha test chúng ta đã rút ra được những gì, ưu điểm, nhược điểm gì, và đây có phải là một con game đáng chơi hay không. Đầu tiên, đó là KNB Kim Nguyên Bảo. Đây là một đơn vị tiền tệ trong game mà được mọi người quan tâm và sử dụng rất là nhiều. Trong War Master, muốn nâng cấp level hero, nâng cấp lực chiến đội hình, chúng ta phải sử dụng đến cái tài nguyên này và sử dụng rất là nhiều. Tuy nhiên, cái việc kiếm cái tài nguyên này ở trong War Master còn khá là nhiều hạn chế vì hoạt động còn ít và lượng tài nguyên nhận từ hoạt động cũng có giới hạn của nó. Cho nên việc mà mọi người muốn đột phá lực chiến hay nâng cao lực chiến một cách đột ngột là không thể xảy ra. Mà theo mình thấy, đây là một cái sự có tính toán của nhà phát hành rồi, bởi vì họ không muốn những người chơi mới bị thụt lùi quá sâu so với những người chơi cũ, cũng như sẽ có một bộ phận bứt phá hẳn so với phần còn lại và khiến phần còn lại cảm thấy chán nản và dễ bỏ cuộc. Tiếp theo đến đó là hoạt động Dungeon. Ở bản Alpha Test thì hoạt động Dungeon này nó chỉ có 2 tầng, cho nên việc người chơi vượt qua cái hoạt động này nó cũng khá là đơn giản. Và việc phân bổ tài nguyên ở trong hoạt động này, nhà phát hành cũng làm rất là tốt. Item mọi thứ đều ok hết. Và mình thấy là đây là một cái hoạt động mà ít bị lỗi nhất ở trong cái bản alpha test của con game War Master. Đây, như các bạn thấy, mọi thứ đều ok. Lượng búp, lượng tài nguyên mình thấy là đều hợp lý hết. Tiếp đến là một hoạt động mà có sự cạnh tranh khốc liệt nhất ở trong tựa game War Master, có tên là Arena. Đây là nơi mà người chơi có thể BK lẫn nhau để tranh giành cho mình cái thứ hạng cao nhất ở trong bảng xếp hạng. Bởi vì thứ hạng càng cao thì phần thưởng khi nhận về càng lớn. Nó có chia ra rất là nhiều mốc rank như Remaster, Challenge, Epic, Mystic, Legendary. Đấy, phần thưởng nó cũng sẽ tăng dần khi mà bạn lên các top cao hơn. Và đây là một cái bảng xếp hạng ở trong bảng Alpha Test, nơi mà những người chơi mạnh nhất đang đứng đầu. Thì như các bạn đã thấy, Legendary là cao nhất và chỉ có 10 slot cho 10 người Legendary thôi. Mystic cũng như vậy. Tuy nhiên, có một điều mình không hài lòng ở đây, đó là cái phần thưởng cuối mùa dành cho những người chơi đạt những mốc rank cao nhất còn khá là thấp. Như bạn thấy đó, với cái sự cạnh tranh khốc liệt như vậy mà Legendary top 10 chỉ nhận được có 1000 kim nguyên bảo thì mình thấy là hơi bị ít. Mình nghĩ là nhà phát hành nên điều chỉnh lại một chút. Còn mọi thứ thì đều ok. Có một số lỗi ở trong bản Alpha Test như là lỗi về lịch sử đấu nè, lỗi về hiện bảng xếp hạng. Nói chung là chắc chắn sẽ được fix ở trong những phiên bản sắp tới thôi. Tiếp theo là một cái hoạt động giúp người chơi nhận được lượng tài nguyên ổn định hàng ngày, có tên là nhận thưởng ủy thác. Cho dù các bạn AFK, các bạn vẫn có thể nhận được cái lượng tài nguyên này. Tuy nhiên, tài nguyên này nó sẽ chỉ giới hạn 12 tiếng, cho nên các bạn cần ít nhất một ngày vào 2 lần để nhận, nếu không sẽ bị lỗ mất cái lượng tài nguyên dư ra kia. Và phó bản cốt truyện của các bạn càng cao thì cái lượng tài nguyên các bạn nhận được càng lớn. Sẵn luôn nói luôn về phó bản cốt truyện thì bởi vì War Master không thể vào được game nữa nên mình sẽ vào con game Tân Minh Chủ cho các bạn thấy được cái phó bản cốt truyện nha. Nó cũng tương tự nhau thôi. Thì nó sẽ có chia ra các chapter như vậy và các bạn phải hoàn thành 100% nó để qua được cái chapter tiếp theo. Lượng tài nguyên ở trong phó bản War Master nó sẽ khác biệt so với Tân Minh Chủ. Nhà phát hành nó sẽ điều chỉnh lại cho boss cũng như là tài nguyên nó sẽ làm sao cho phù hợp nhất có thể đối với người chơi. Còn lại bản đồ và mọi thứ thì nó đều tương tự nhau thôi. Có một số lỗi trong War Master bản Alpha Test như là boom búp thì mình nghĩ ở những phiên bản tiếp theo họ sẽ fix lại hết thôi. Một hoạt động có sức nóng và sự cạnh tranh không hề thua kém cạnh gì Arena, có tên là Ancient Boss. Đây là một hoạt động mà người chơi sẽ phải khiêu chiến với 3 con boss rồng. Bảng xếp hạng sẽ dựa trên lượng sát thương của người chơi gây nên 3 con boss rồng này. Đam càng lớn, bảng xếp hạng càng cao thì phần thưởng nhận được càng lớn. Boss sẽ reset mỗi ngày nha các bạn. Và lượng tài nguyên sẽ nhận được nè, 1500 cho top 1 và 1000 cho top 2. Có một số lỗi trong phiên bản Alpha Test ở các hoạt động này như là cái hiển thị lượng sát thương nó hơi bị sai lệch một xíu, mà những phiên bản tiếp theo mình nghĩ nhà phát hành họ sẽ fix lại thôi. Không có gì đáng lo ngại cả. Một hoạt động khác mà được người chơi rất là quan tâm ở trong tựa game War Master có tên là Bounty Hunter, bởi vì đây là hoạt động giúp người chơi kiếm được tiền ở trong game. Cụ thể đó là token War Master. Chỉ cần bỏ hero NFT vào, chờ 60 phút sau và bạn nhận được token. Rất là đơn giản luôn. Chỉ có một điều kiện duy nhất để tham gia hoạt động này, đó là bạn phải có hero NFT, còn lại chỉ cần click chuột và chờ đợi mà thôi. Do ở bản Alpha Test, nhà phát hành họ vẫn đang còn tính cơ chế lạm phát, cho nên chúng ta vẫn chưa biết được cụ thể từng hero sẽ kiếm được bao nhiêu token và vẫn phải chờ đợi những phiên bản tiếp theo thôi.
Về hero trong tựa game World Master ở phiên bản Alpha Test thì mình thấy còn khá là nhiều hạn chế, khi mà cái lượng hero còn rất là ít ỏi và hero thường sử dụng kỹ năng bị lỗi á, cũng như là mana lên nó còn chưa hợp lý. Có một điểm cộng ở đây đó là hai kỹ năng bị động của hero là ngẫu nhiên, thành ra ngoài đọ tài chính, người chơi sẽ còn phải đọ nhân phẩm lẫn nhau nữa, rất là thú vị luôn. Các tộc hệ mọi thứ thì cũng như ở bên Tân Minh Chủ thôi, có điều là bỏ đi cái tộc hệ hút máu rồi. Và các phẩm thì sẽ từ Common cho tới Immortal. Các bạn có thể coi lại những video cũ về hero của game 6 để biết rõ thêm. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu thấy video này hay, nhớ để lại một like, một subscribe cho mình. Và nhớ nhấn chuông thông báo để nhận được thông báo về những video mới nhất của game 6 nha. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.